为给心上人柳妃出气，姚胜买通阁之间因3000雷动而产生的纠葛，大质疑中，萧炎没有放弃掉队的纳兰嫣然，决定在血坛提升实力后，便去找风尊者。 Lúc này, đối mặt với Tiêu Viêm, Phượng Thanh Nhi rất nhanh để dùng thuật dò xét để kiểm tra thân thể nam nhân kia. Thế nhưng sau một hồi, Phượng Thanh Nhi vẫn không tra ra được gì, chiếc lọ bên trong cơ thể của Tiêu Viêm vẫn cứ thế lặng yên không nhúc nhích. Bởi vậy, làm xong, Phượng Thanh Nhi ánh mắt xuất hiện một nét kinh ngạc. Thấy thế, Tiêu Viêm thanh âm vang lên nói: "Phượng tiểu thư, có cái gì không? Người đã đem cổ hoàng huyết tinh giấu đi đâu?" "Phượng Thanh Nhi, nếu như ngươi còn tiếp tục như vậy thì đừng trách bổn tôn không nể mặt Thiên Yêu hoàng tộc." "Thanh Nhi, chuyện hôm nay có lẽ cũng chỉ là hiểu lầm mà thôi. Nhưng mà..." Thấy thế, Lôi Tôn giả liền đặt nhẹ tay lên vai Phượng Thanh Nhi, cản nàng lại. Nhìn hành động đó, Tiêu Viêm khẽ cười nói: "Phượng tiểu thư, tựa hồ là quên cái gì sao?" "Ta xin lỗi." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ rồi lùi lại phía sau Phong Tôn giả. Còn vị lão nhân kia, ông cũng khẽ cười nói: "Kết quả tỉ thí cũng có rồi. Lôi Tôn giả, dựa theo ước định, ân oán của Tiêu Viêm cùng Phong Lôi Các cũng nên xóa bỏ rồi chứ. Nể tình Phong Tôn giả ở đây, chuyện này coi như bỏ qua. Thế nhưng nếu để Tam Thiên Lôi Động lọt ra ngoài, ta sẽ đích thân ra tay trừng trị. Xin Lôi Tôn giả yên tâm. Đại hội tứ các hôm nay e rằng khó mà cử hành được nữa. Nếu đã như vậy, dựa theo thực lực, Phong Lôi Các vẫn là vị trí quán quân có được không?" Nghe vậy, Lôi Tôn giả của mọi người đều tán thành. Thấy thế, Phong Tôn giả lại nói tiếp: "Nếu như đại hội đã kết thúc thì lão phu xin cáo từ." Dứt lời, ông liền khẽ vẫy tay, sau đó cùng Tiêu Viêm và Mộ Thanh Loan cùng Lâm Diễm rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Tiêu Viêm đã ngồi trên một đỉnh núi và bắt đầu tiến hành tu luyện. Rất nhanh, thủ ấn trên tay cũng cấp tốc biến đổi. Nương theo thủ ấn trên tay, Tiêu Viêm khẽ động, trước ngực anh ấy, 3 giọt máu được bao trùm bởi hỏa diễm màu xanh xuất hiện. Nhìn thấy nó, ba người bên ngoài kinh ngạc. Trong lúc đó, Mộ Thanh Loan giật mình nói: "Quả nhiên là cổ hoàng huyết tinh, màu sắc nồng đậm thế này, xem ra đây ít nhất cũng là đấu tôn của tộc Thiên Yêu Hoàng. May khi nãy không bị điều tra ra, nếu không thì phiền phức rồi." "Hai vị, cổ hoàng huyết tinh đã bị bức ra rồi sao? Sao Tiêu Viêm..." "Hình như trong cơ thể hắn vẫn còn nữa. Làm sao bây giờ?" "Cách giúp hắn bây giờ chỉ có trục xuất cổ hoàng huyết tinh ra ngoài mà thôi." "Cách đó không được, có lẽ cổ hoàng huyết tinh đã hòa vào trong cơ thể hắn." Nghe Mộ Thanh Loan nói vậy, hai người bên cạnh sốt ruột. Theo ánh mắt họ nhìn về phía trước, cơ thể Tiêu Viêm lúc này đã bắt đầu xuất hiện dao động. Không những thế, năng lượng xung quanh nơi này cũng bắt đầu trào dâng, trên mặt Tiêu Viêm đã bắt đầu nứt ra từng mảng lớn màu đỏ sậm. Giờ khắc này, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Ta không tin ta có thể tinh luyện ra ngươi mà còn không thu thập ngươi được." Dứt lời, Tiêu Viêm liền để 3 giọt máu đi vào cơ thể, rồi gặp lại với 2 giọt máu trước đó và vây nhốt nó trong một cái hỏa đỉnh ngưng tụ từ hỏa diễm. Chứng kiến hành động của Tiêu Viêm, Mộ Thanh Loan giật mình nói: "Hắn ta đang hấp thu cổ hoàng huyết tinh sao?" Nghe thế, Phong Tôn giả khẽ gật đầu. Theo ánh mắt mọi người nhìn về phía trước, sắc mặt Tiêu Viêm đã ngày càng khó coi. Chỉ trong tích tắc, màu đỏ sậm đã lan tràn, những vết rách trên khuôn mặt kia cũng bắt đầu lộ rõ, một cỗ năng lượng nóng cháy tỏa ra. Giờ khắc này, Tiêu Viêm vô cùng thống khổ, thế nhưng anh ấy vẫn cắn răng chịu đựng. Bên trong cơ thể, rất nhanh, 5 giọt máu trong hỏa đỉnh cũng dần thu liễm lại, năng lượng liên hóa thành một dòng chảy bắt đầu tản ra. Nhất thời, từng luồng năng lượng không ngừng đi vào từng mạch máu, khiến nó giãn ra một khoảng lớn và chạy khắp toàn bộ ngóc ngách. Ở bên ngoài, nhìn Tiêu Viêm như vậy, bàn tay Phong Tôn giả liền xuất hiện một cỗ kình phong. Thấy thế, Mộ Thanh Loan vội nói: "Lão sư không được, nếu như có năng lượng khác đi vào, hắn sẽ trực tiếp nổ tung." "Làm cách nào bây giờ?" "Chúng ta bây giờ chỉ có thể chờ hắn thôi. Nếu như một lát nữa không có biện pháp nào thì ta sẽ ra tay." Nghe vậy, Mộ Thanh Loan khẽ gật đầu. Theo ánh mắt nhìn ra xa, trên mặt Tiêu Viêm những vết rách ngày càng rõ rệt. Trong nháy mắt, anh ấy đã không chịu được nữa. Tiêu Viêm ngửa mặt lên trời rồi gầm lên một tiếng. Nhất thời, hai cánh Thiên Yêu Hoàng xòe ra, một tầng năng lượng màu đỏ sẫm mang theo cỗ khí tức khủng bố theo đó cũng bạo phát. Thấy sau lưng Tiêu Viêm hai cánh xuất hiện, Mộ Thanh Loan giật mình nói: "Đây là Thiên Yêu Cốt Dực sao?" "Không sai, năm xưa ta cũng không ít lần gặp mấy tên lão yêu quái trong Thiên Yêu Hoàng tộc thi triển. Hắn ta chẳng lẽ đã lấy mạng một gã đấu tôn của Thiên Yêu Hoàng tộc?" Dứt lời, ba người lại một lần nữa tập trung vào Tiêu Viêm. Theo ánh mắt họ nhìn ra xa, Tiêu Viêm đột nhiên gầm lên một tiếng, năng lượng khủng khiếp đột ngột bạo phát rồi bay thẳng trời cao, phá tan đi phong ấn bảo vệ mà Phong Tôn giả tạo ra. Kinh khí khuếch tán làm Lâm Diễn cùng Mộ Thanh Loan đứng gần đó cũng bị thổi bay. Không lâu sau, luồng năng lượng kia mới từ từ thu liễm lại, những vết rách màu cam nóng cháy trên khuôn mặt Tiêu Viêm cũng dần tan biến. Thoáng vài giây trôi qua, cuối cùng Tiêu Viêm cũng tỉnh táo lại. Rất nhanh, Phong Tôn giả đã tiến lên, thanh âm vang lên nói: "Trước tiên, ngươi thu hồi cốt dực lại đi, sau này nhất định không được sử dụng nó." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền thu cốt dực sau lưng mình lại. Thấy thế, Phong Tôn giả lại nói tiếp:
Tiểu tử, xem ra ngươi đã không sao rồi, bây giờ ngươi có thể cho ta biết lão sư của ngươi đang ở đâu không? Phong lão chắc hẳn cũng biết một số việc của lão sư làm khi xưa rồi. Lúc hắn gặp chuyện thì ta lại không ở đó, lúc trở về chỉ nghe Hàn Phong nói lão sư ngươi luyện đan bị cắn trả mà mất mạng. Một thời gian sau, Hàn Phong đột nhiên mất tích tại Trung Châu. Ta nghĩ chuyện này với tên kia chắc chắn có quan hệ. Đúng vậy, lão sư năm đó đích thật là bị Hàn Phong hãm hại. Cái gì? Thật không ngờ, tên kia từ một hài nhi bị vứt bỏ được Dực Trần nuôi lớn lại phản bội như vậy. Lão sư, ngươi nói Dực Trần đó chính là vị các chủ Tinh Vẫn Các Dược tôn giả trước giờ chưa từng xuất hiện hay sao? Ở bên cạnh, Tiêu Viêm nghe vậy giật mình nói, các chủ Tinh Vẫn Các sao? Thế, Phong tôn giả bồi hồi chậm rãi nói, Tinh Vẫn Các do ta và Dực Trần cùng nhau tạo nên, thế nhưng hắn không thích làm việc này, thế nên mọi thứ đều do ta quản lý. Tuy sau đó hắn mất tích, thế nhưng vị trí các chủ vẫn còn ở đó. Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu, anh ấy không ngờ rằng lão sư của mình còn có thân phận là các chủ của Tinh Vẫn Các. Còn Phong tôn giả, nói xong, ông hít sâu một hơi, nắm chặt tay quát, đợi khi ta trở về, ta sẽ phát lệnh truy nã Hàn Phong, cho hắn biết thế nào là thống khổ. Phong lão, cái truy nã ấy xem ra không cần nữa. Dứt lời, Tiêu Viêm liền để linh hồn Hàn Phong đi ra. Vừa hiện ra, Hàn Phong đã kêu gào nói, Tiêu Viêm, đến cùng thì ngươi muốn như thế nào mới buông tha cho ta? Thấy vậy, Phong tôn giả phía sau giật mình nói, Hàn Phong, là ngươi sao? Dứt lời, thân hình ông liền từ từ bay lên, một cỗ năng lượng mạnh mẽ bạo phát. Nghe thế, linh hồn kia cũng giật mình quay đầu lại, vừa nhìn thấy Phong tôn giả, Hàn Phong đã sợ hãi lập tức quay đầu bay đi. Thấy thế, một cỗ năng lượng trên người Phong tôn giả bạo phát. Ngay sau đó, một cỗ hấp lực liền xuất hiện rồi thu Hàn Phong trở về. Bàn tay đưa ra, ông liền bóc cổ linh hồn tinh kia và xách lên quát, ngươi lại dám ra tay cả với lão sư của ngươi đúng là không bằng loài cầm thú. Nhìn Phong tôn giả, Hàn Phong sợ hãi đáp, tha cho ta, mọi chuyện đều do mấy tên hồn điện kia ép ta mà thôi. Hồn điện sao? Dứt lời, nghe cái tên này, sắc mặt Phong lão cũng hơi đổi. Thấy thế, Tiêu Viêm đáp, Phong lão, cái mà hồn điện cần đúng là lực lượng linh hồn của lão sư. Quả nhiên có quan hệ với bọn vương bát đản này. Dứt lời, ông bóp chặt cổ Hàn Phong rồi quát, tên phản nghịch này không thể giữ lại. Thấy vậy, Tiêu Viêm vội ngăn ông lại nói, Phong lão từ từ đã, chúng ta cần Hàn Phong dẫn đường, dẫn tới hồn điện để tìm lão sư. Nghe thế, Phong tôn giả gật đầu, sau đó liền một tay ném thẳng linh hồn tinh kia bắn mạnh vào ngọn núi gần đó, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Đập tinh kia cho hả giận. Làm xong, Phong tôn giả một lần nữa dùng hấp lực thu Hàn Phong lại, bóp cổ hắn quát, Dực Trần hiện đang bị giam ở nơi nào? Ở Minh Thành tại Tây vực Trung Châu có một tòa phân điện của hồn điện, Dực Trần đang bị giam ở đó. Minh Thành sao? Phân điện này có mấy tên tôn lão? Chỉ có một. Ngươi cho là ta đối với hồn điện không biết tí nào sao? Phân điện hồn điện cho dù không đông cũng có 2 tên tôn lão trấn thủ, huống chi còn là nơi giam giữ Dực Trần, xem ra là tâm của ngươi vẫn còn lớn lắm. Thì ra là vậy, thiếu chút nữa ta đã bị tên hỗn đản này lừa gạt. Cứ thu hắn vào đã, sau này có lẽ còn có chỗ dùng. Nghe vậy, Tiêu Viêm như cũ liền thu Hàn Phong vào trong một cái bình ngọc. Làm xong, Tiêu Viêm nói, Phong lão, bây giờ nên làm gì? Việc này không thể lỗ mãng, ta sẽ phái người đi Minh Thành tìm hiểu trước. Yên tâm, hồn điện sẽ không dễ dàng động đến hắn đâu. Ta sẽ về Tinh Vận Các trước, sau đó sẽ điều tra hồn điện. Ngươi thì sao? Ta muốn đi tới Đan Tháp, đại hội chỉ còn 1 năm nữa là diễn ra, ta cần tham gia cái đó. Đan hội sao? Cũng tốt, ngươi thân là đệ tử của hắn, tất nhiên không thể làm mất thanh danh của hắn được. Ngươi hãy cầm cổ ngọc này, ngày sau ta có thể dựa vào nó mà tìm được ngươi. Đa tạ Phong lão. Được rồi, thời gian cấp bách, ta cũng không lưu ngươi lại. Thời gian tới, ngươi nên cẩn thận lại một chút. Dứt lời, ông liền dẫn theo Mộ Thanh Loan rời đi khỏi nơi này. Còn Tiêu Viêm và Lâm Diễm trao đổi một chút, sau đó hai người cũng bay về phía tòa thành xa xa. Đến đây thì hết tập 105/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.